Không cơm được đâu. Em thơm ở đó đây. Không thịt không có đâu. Không có thì nấu cơm đi. Chọn đi chọn. Tao mới nấu cơm. Không biết nấu thì không cần áo ấy thôi. Còn áo mới phơi. Đừng có lười. Đừng có cãi giả. Ôi trời ơi. Mẹ cứ quên mang tay về. Rất chừng chừng. Ôi trời, đây quan trọng đâu. Đây nhịn cũng được.